Cái người khoe thì không có, lời thật thì mất lòng, nhưng mà lời được lòng chưa chắc đã thật. Nhiều cái lời nói ngọt ngào chót lưỡi đầu môi nghe mát lắm, nhưng mà chưa chắc đã thật. Cho nên tôi thích cà phê đen, tuy nó đắng nhưng nó nguyên chất. Tôi thích lời nói thật, tuy nó mất lòng nhưng đáng để tin.